trên cánh đồng mênh mông, ánh hoàng hôn nhuộm vàng cả bầu trời. Cậu bé tên Minh, khoảng 10 tuổi, tay ôm chặt bó củi nhỏ mà cậu vừa nhặt được từ rừng gần đó. Ánh mắt cậu đầy lo âu, đôi dép rách nát kêu lẹp xẹp trên con đường đất. Nhà Minh nghèo lắm, bố mẹ mất sớm, cậu sống với bà nội già yếu. Bỗng nhiên, từ xa, Minh nhìn thấy một bóng người nằm bất động trên mặt đất gần bờ ruộng. Cậu bước chậm lại, đôi chân nhỏ bé run rẩy vì sợ hãi, nhưng bản năng tốt bụng thôi thúc cậu tiến gần hơn. Đến nơi, cậu thấy đó là một người phụ nữ, chừng hơn 30 tuổi, tóc rối bời, áo dính đầy bụi đất, một vết máu nhỏ chảy xuống từ trán bà. Người phụ nữ đó là bà Lan, 30 tuổi, là tổng giám đốc của một công ty lớn, vừa gặp tai nạn khi đang trên đường đến gặp đối tác quan trọng. Xe của bà bị trượt bánh trên con đường hẹp, và cú va chạm đã khiến bà bị văng ra khỏi xe. Minh quỳ xuống, giọng run run. Cô ơi, cô có sao không? Người phụ nữ khẽ rên rỉ, đôi mắt hé mở, giọng bà yếu ớt. Cứu tôi. Cậu bé đặt bó củi xuống đất, vội vã lấy trong túi áo một chiếc khăn nhỏ cũ kỹ, nhẹ nhàng lau vết máu trên trán bà. Minh nói, giọng dứt khoát nhưng đầy lo lắng. Cô đừng sợ, cháu sẽ giúp cô. Người phụ nữ nắm nhẹ tay Minh, ánh mắt lộ rõ vẻ biết ơn pha chút đau đớn. Bà khẽ thều thào. Làm ơn, gọi ai đó giúp tôi. Minh đứng bật dậy, đôi mắt quyết tâm. Cô chờ cháu ở đây nhé, cháu đi tìm người lớn. Cậu chạy như bay về phía làng, lòng ngổn ngang cảm xúc. Cậu sợ nếu không nhanh, người phụ nữ sẽ gặp nguy hiểm. Khi Minh chạy trở lại làng, cậu hét lớn. Có người bị tai nạn, làm ơn giúp cháu. Những người dân trong làng nghe tiếng kêu cứu vội chạy ra. Ông Tám, người lái chiếc xe tải cũ kỹ của làng, nhanh chóng nổ máy, chở theo Minh và vài người nữa đến hiện trường. Đến nơi, họ thấy bà Lan đang ngất đi, cơ thể nằm bất động trên nền đất. Ông Tám hô lớn. Nhanh lên, đưa cô ấy lên xe. Minh và những người lớn cùng nhau cẩn thận nâng bà Lan lên thùng xe. Cậu bé vội trèo lên theo, ánh mắt đầy lo lắng nhìn bà Lan. Xe lăn bánh, tiếng động cơ cũ kỹ vang lên giữa bầu không khí khẩn trương. Trên đường đến bệnh viện, ông Tám vừa lái xe vừa hô to qua vai. Cậu bé, giữ chặt cô ấy. Nếu thấy cô ấy khó thở, hãy làm theo lời tôi. Minh gật đầu, hai tay nhỏ bé giữ lấy bà Lan. Bỗng cậu nhận thấy hơi thở của bà yếu dần, sắc mặt ngày càng tái nhợt. Cậu hoảng hốt. Chú ơi, cô ấy không thở được. Ông Tám đáp ngay, giọng gấp gáp. Nghe chú. Nghiêng đầu cô ấy qua một bên, mở miệng ra để thông đường thở. Sau đó ấn nhẹ lên ngực, khoảng 30 lần, rồi thổi hơi vào miệng cô ấy. Minh làm theo, đôi tay nhỏ bé run rẩy nhưng vẫn cố gắng hết sức. Cậu đặt hai tay lên ngực bà Lan, đếm to từng nhịp. 1, 2, 3. Sau khi ấn đủ 30 lần, Minh cúi xuống, thổi hai hơi vào miệng bà. Mọi người trên xe nín thở nhìn theo từng hành động của cậu bé. Đột nhiên, bà Lan khẽ ho một tiếng, cơ thể bà giật nhẹ. Minh reo lên. Cô ấy thở lại rồi. Ông Tám hét lớn. Giỏi lắm, cậu bé. Giữ cô ấy tỉnh táo thêm chút nữa, sắp tới bệnh viện rồi. Minh nắm lấy tay bà Lan, giọng nhỏ nhẹ nhưng kiên định. Cô ơi, cố lên, chúng ta sắp đến nơi rồi. Xe lao nhanh về phía ánh đèn sáng của bệnh viện, để lại phía sau cánh đồng tối mịt. Chiếc xe tải cũ của ông Tám rít lên một tiếng chói tai khi dừng lại trước cổng bệnh viện. Các nhân viên y tế lập tức chạy ra với cáng. Minh nhảy xuống xe, đôi chân nhỏ bé lấm lem đất cát, nhưng ánh mắt tràn đầy sự lo lắng. Cô ấy đây, nhanh lên. Ông Tám vừa nói vừa cùng nhân viên y tế cẩn thận đưa bà Lan lên cáng. Minh chạy theo, hơi thở hổn hển. Cậu nhìn bà Lan, giờ đây sắc mặt vẫn nhợt nhạt, nhưng hơi thở dường như đã ổn định hơn. Cháu có thể đi theo cô ấy không? Minh hỏi nhỏ, ánh mắt khẩn thiết nhìn bác sĩ. Một bác sĩ trẻ, tay đang kiểm tra mạch cho bà Lan, quay lại nhìn Minh. Ánh mắt ông thoáng chút bất ngờ khi thấy cậu bé gầy gò, lấm lem nhưng ánh lên sự kiên định. Ông khẽ gật đầu. Được, nhưng cháu phải đứng ngoài phòng cấp cứu. Minh gật đầu lia lịa. Cậu và ông Tám vội chạy theo chiếc cáng vào khu cấp cứu. Trước cửa phòng cấp cứu, bác sĩ dừng lại, nhìn Minh và ông Tám. Bà ấy đang trong tình trạng nguy kịch. Các cháu làm tốt lắm khi cấp cứu kịp thời. Nhưng giờ để chúng tôi lo. Minh nhìn cánh cửa phòng cấp cứu khép lại, lòng nặng trĩu. Cậu ngồi bệt xuống ghế bên ngoài, hai tay đan vào nhau, đôi mắt vẫn dõi theo cánh cửa. Ông Tám đặt tay lên vai cậu,
giọng trầm ấm. Cháu làm hết sức rồi, giờ phải tin tưởng vào bác sĩ. Minh gật đầu, nhưng ánh mắt vẫn không rời khỏi cánh cửa. Trong đầu cậu hiện lên hình ảnh bà Lan nằm bất động trên cánh đồng, lời cầu cứu yếu ớt của bà, và giây phút bà thở lại nhờ sự cố gắng của cậu. Chú Tám. Minh ngập ngừng, giọng khẽ run. Liệu cô ấy có sao không? Ông Tám thở dài, ngồi xuống bên cạnh Minh. Chú không biết, nhưng chú tin cô ấy mạnh mẽ, giống như cháu vậy, mạnh mẽ hơn những gì cháu nghĩ. Cả hai ngồi đó, lặng lẽ chờ đợi, trong khi ánh đèn từ phòng cấp cứu hắt ra hành lang lạnh lẽo, như một tia hy vọng le lói giữa sự lo âu. Sau nhiều giờ chờ đợi, cánh cửa phòng cấp cứu cuối cùng cũng mở ra. Một bác sĩ trung niên bước ra, gương mặt bình tĩnh nhưng lộ rõ sự nhẹ nhõm. Minh và ông Tám lập tức đứng bật dậy. Bà ấy sao rồi, bác sĩ? Ông Tám hỏi, giọng lo lắng. Vị bác sĩ gật đầu, mỉm cười. Bà ấy đã qua cơn nguy kịch, chỉ là chấn thương nhẹ và mất máu, nhưng hiện tại sức khỏe đã ổn định. Bà ấy cần nghỉ ngơi thêm để hồi phục hoàn toàn. Minh thở phào, bàn tay nhỏ nắm chặt áo ông Tám. Cậu mừng rỡ. Vậy là cô ấy không sao rồi. Bác sĩ nhìn Minh, ánh mắt đầy cảm kích. Cháu đã làm rất tốt. Nếu không có sự giúp đỡ và hành động nhanh chóng của cháu, bà ấy có thể đã gặp nguy hiểm nghiêm trọng hơn. Minh ngượng ngùng cúi đầu, đáp nhỏ. Cháu chỉ làm những gì có thể thôi ạ. Bác sĩ mỉm cười, sau đó nhìn ông Tám. Chúng tôi cần biết thêm thông tin chi tiết về vụ việc để báo cho người thân của bà ấy. Hai người có thể kể lại những gì đã xảy ra không? Ông Tám gật đầu, bắt đầu kể từ lúc Minh chạy về làng cầu cứu, rồi đến khi họ đưa bà Lan lên xe tải và cấp cứu trên đường. Minh thỉnh thoảng thêm vào vài chi tiết nhỏ, ánh mắt vẫn không rời khỏi cánh cửa phòng bệnh. Sau khi nghe xong, bác sĩ ghi chép lại và nói, cảm ơn hai người rất nhiều. Chúng tôi sẽ liên lạc với người thân của bà ấy. Hiện tại, bà ấy đang nghỉ ngơi trong phòng hồi sức. Nếu hai người muốn, có thể vào gặp bà ấy một lát trước khi về. Minh và ông Tám được dẫn vào phòng. Bà Lan nằm trên giường bệnh, sắc mặt đã hồng hào hơn, nhưng vẫn còn hơi yếu. Thấy Minh và ông Tám, bà khẽ mỉm cười. Cảm ơn hai người đã cứu tôi. Minh bước lại gần, nắm lấy tay bà Lan, giọng nhẹ nhàng. Cô ơi, cô đừng nói vậy. Cháu chỉ làm những gì cháu có thể thôi. Bà Lan nhìn cậu bé, ánh mắt đầy cảm động. Dù đau đớn, bà vẫn cố nói. Cháu là một cậu bé dũng cảm. Cảm ơn cháu, từ tận đáy lòng. Ông Tám vỗ vai Minh, rồi quay sang bà Lan. Bà nghỉ ngơi đi. Chúng tôi chỉ muốn chắc chắn bà không sao rồi sẽ về. Minh và ông Tám chào bà Lan rồi rời khỏi bệnh viện. Trên đường về, ông Tám nhìn Minh, cười đầy tự hào. Hôm nay cháu làm được một việc lớn đấy, Minh. Minh cúi đầu, cười ngượng. Cháu chỉ mong cô ấy mau khỏe lại thôi. Chiếc xe tải cũ lăn bánh về phía làng, bỏ lại phía sau ánh đèn bệnh viện. Trong lòng Minh, một niềm vui nhỏ bé nhưng ấm áp lan tỏa. Cậu không biết rằng, từ giây phút này, cuộc đời cậu sẽ có một sự thay đổi mà cậu chưa từng nghĩ tới. Một tuần sau khi xuất viện, bà Lan đã hoàn toàn hồi phục. Không thể quên ơn cứu mạng của cậu bé và người đàn ông tốt bụng, bà quyết định đến ngôi làng nơi bà gặp tai nạn để tìm Minh. Chiếc xe hơi sang trọng dừng lại trước một ngôi nhà nhỏ đơn sơ ở cuối làng. Bà Lan bước xuống, tay cầm một túi quà lớn, ánh mắt thoáng chút xúc động khi nhìn căn nhà mái ngói cũ kỹ, tường loang lổ dấu vết thời gian. Bà gõ cửa, nhưng không ai trả lời. Nhìn qua khe cửa hé mở, bà thấy một cậu bé đang lom khom trong bếp. Đó là Minh. Cậu đang nhón lửa nấu cơm, bàn tay nhỏ bé thoăn thoắt với đôi que củi. Căn bếp chật hẹp, chỉ có vài chiếc nồi cũ và một bếp lửa đơn sơ. Trên bàn thờ nhỏ ở góc nhà, hai tấm ảnh cũ của một người đàn ông và một người phụ nữ được đặt ngay ngắn. Bên cạnh là một bát hương đã cũ. Bà Lan dừng lại, ánh mắt lặng đi. Bà hiểu rằng đây chính là bố mẹ của Minh. Minh ơi, có khách đến. Giọng bà nội từ trong phòng vọng ra, khàn đục nhưng ấm áp. Minh ngẩng đầu, thấy bà Lan đứng ở cửa. Cậu vội vàng đặt nồi xuống, chạy ra ngoài, đôi mắt tròn xoe. Cô Lan, cô đến đây làm gì ạ? Bà Lan mỉm cười, bước vào nhà. Cô đến để cảm ơn cháu và gia đình. Lần trước, nếu không có cháu và chú Tám, cô không biết mình sẽ ra sao nữa. Bà nội của Minh chống gậy bước ra, mỉm cười hiền từ. Chào cô ngồi chơi. Nhà tôi nghèo, không có gì nhiều, mong cô thông cảm. Bà Lan vội xua tay, ngồi xuống chiếc ghế tre cũ kỹ.
Bà nhìn quanh căn nhà, lòng dâng lên một cảm giác khó tả. Cảnh nghèo khó hiện rõ qua từng vật dụng, nhưng căn nhà vẫn sạch sẽ và gọn gàng. Minh, cháu tự làm mọi việc trong nhà sao? Bà Lan hỏi, ánh mắt trìu mến nhìn cậu bé. Minh gật đầu, cười nhẹ. Dạ, cháu nấu cơm cho bà. Bà già rồi, không làm được nhiều. Bà Lan cảm động, ánh mắt chợt dừng lại ở bàn thờ. Bà khẽ hỏi, đó là bố mẹ cháu? Minh cúi đầu, giọng nhỏ đi. Dạ, bố mẹ cháu mất khi cháu còn nhỏ. Bà nuôi cháu từ đó đến giờ. Bà Lan im lặng một lúc, lòng chợt nhói lên. Nhìn cậu bé gầy gò nhưng ánh mắt sáng và kiên cường, bà cảm nhận được sự trưởng thành vượt xa tuổi đời của cậu. Bà lấy trong túi ra một chiếc hộp nhỏ và đặt lên bàn. Minh, đây là chút quà cô muốn tặng cháu. Cô biết cháu không cần, nhưng đây là lòng biết ơn của cô. Minh mở hộp ra, bên trong là một chiếc đồng hồ mới tinh và một phong bì nhỏ. Cậu ngạc nhiên. Cô ơi, cháu không thể nhận đâu. Bà Lan nhẹ nhàng đặt tay lên vai Minh. Đây không phải chỉ là quà, mà là lời cảm ơn từ trái tim cô. Cháu đã cứu mạng cô, và cô muốn giúp đỡ cháu, như cách cháu đã giúp cô. Minh nhìn bà Lan, ánh mắt lưỡng lự, nhưng cuối cùng cậu cúi đầu cảm ơn. Bà Lan ngồi thêm một lát, trò chuyện cùng bà nội và Minh. Khi ra về, bà quay lại nhìn căn nhà nhỏ, trong lòng thầm hứa, mình sẽ làm điều gì đó để thay đổi cuộc sống của cậu bé này. Chiếc xe lăn bánh rời khỏi làng, để lại ánh mắt cảm kích của Minh dõi theo cho đến khi khuất bóng. Chiếc xe hơi lăn bánh qua cánh cổng lớn của một ngôi biệt thự sang trọng nằm ở vùng ngoại thành. Ngôi biệt thự được bao quanh bởi một khu vườn rộng lớn, với những bãi cỏ xanh mướt, những khóm hoa rực rỡ và một hồ nước nhỏ phản chiếu ánh nắng chiều. Bà Lan bước xuống xe, gương mặt thoáng vẻ mệt mỏi sau chuyến đi. Người quản gia già, ông Phúc, chạy ra đón. Thưa bà đi đường có mệt không ạ? Bà Lan khẽ lắc đầu, mỉm cười. Tôi ổn, ông chuẩn bị cho tôi một tách trà nóng nhé. Ông Phúc gật đầu, nhanh chóng lui vào trong. Bà Lan bước vào sảnh chính của biệt thự, nơi nội thất sang trọng và hiện đại được bày trí tinh tế. Những chiếc đèn chùm lấp lánh trên trần cao, các bức tranh nghệ thuật được treo dọc hành lang, tất cả đều toát lên sự giàu có và quyền lực. Bà thả mình xuống chiếc ghế sofa lớn trong phòng khách, ánh mắt dừng lại trên chiếc đồng hồ cổ treo tường. Tiếng tích tắc đều đặn như nhắc nhở bà rằng công việc đang chờ đợi. Sau một lúc nghỉ ngơi, bà bước vào phòng làm việc. Đây là một căn phòng rộng rãi với bàn làm việc lớn bằng gỗ óc chó, kệ sách cao chạm trần và một cửa sổ lớn nhìn ra khu vườn. Bà mở laptop, bắt đầu xem qua các tài liệu và email từ công ty. Trợ lý của bà, chị Mai, gọi điện để cập nhật tình hình. Thưa chị, cuộc họp với đối tác đã được rời sang tuần sau. Chị có cần em chuẩn bị gì không ạ? Bà Lan đáp, giọng trầm nhưng dứt khoát. Mai, mọi thứ cứ để đúng kế hoạch. Nhưng chị muốn em thêm một việc. Tìm hiểu về hoàn cảnh của cậu bé tên Minh và gia đình ở làng Đông Thái. Gửi thông tin chi tiết cho chị sớm nhất có thể. Mai ngạc nhiên. Dạ, em sẽ làm ngay. Cậu bé đó là người đã cứu chị, đúng không ạ? Bà Lan gật đầu, dù Mai không thể thấy qua điện thoại. Bà nói, giọng nhẹ nhàng hơn. Đúng vậy, chị nợ cậu bé ấy một món nợ ân tình, và chị muốn làm gì đó để giúp đỡ cháu. Cúp máy, bà Lan tựa người ra ghế, ánh mắt nhìn xa xăm qua khung cửa sổ. Trong đầu bà hiện lên hình ảnh ngôi nhà nhỏ, bàn thờ với 2 tấm ảnh cũ, và ánh mắt kiên cường của Minh. Dù công việc có bận rộn đến đâu, mình cũng phải làm điều gì đó ý nghĩa cho cậu bé ấy. Minh không chỉ cứu mình, mà còn nhắc mình nhớ rằng lòng tốt và sự dũng cảm vẫn luôn tồn tại ở những nơi giản dị nhất. Bà Lan tiếp tục công việc, nhưng trong lòng đã ấp ủ một kế hoạch lớn, một cách để thay đổi cuộc sống của Minh và gia đình cậu. Sau khi hoàn thành công việc, bà Lan khép lại chiếc laptop và dựa lưng vào ghế. Ánh chiều tà xuyên qua khung cửa sổ lớn, nhuộm vàng cả căn phòng làm việc. Bà nhìn xa xăm, đôi mắt lộ rõ vẻ mệt mỏi pha lẫn nỗi buồn sâu kín. Trên bàn làm việc, một khung ảnh nhỏ nằm ngay ngắn ở góc bàn. Trong ảnh là một người đàn ông cao lớn, rạng rỡ trong bộ vest lịch lãm. Bên cạnh là một cậu bé khoảng 5 tuổi với nụ cười hồn nhiên, đôi mắt sáng long lanh như 2 viên ngọc. Đó là chồng bà, anh Hưng, và con trai của họ, bé Khang. Bà Lan cầm khung ảnh lên, đôi tay run nhẹ. Đã 4 năm trôi qua kể từ ngày định mệnh ấy, nhưng nỗi đau vẫn còn đó, không gì có thể xoa dịu. Ngày hôm đó, gia đình bà đang trên đường trở về sau một chuyến dã ngoại cuối tuần.
Tiếng cười nói rộn ràng của bé Khang vẫn văng vẳng trong tâm trí bà, nhưng chỉ trong tích tắc, tất cả đã tan biến. Một chiếc xe tải mất lái lao thẳng vào xe của họ. Khi tỉnh lại trong bệnh viện, bà được báo tin rằng chồng và con trai đã không qua khỏi. Nỗi đau quá lớn khiến bà Lan từng muốn buông xuôi tất cả. Nhưng rồi, bà phải gượng dậy, vì công việc, vì những người ở bên cạnh, và vì chính ký ức về chồng con. Bà khẽ thở dài, đặt khung ảnh trở lại bàn. Trong khoảnh khắc, hình ảnh Minh hiện lên trong tâm trí bà. Một cậu bé mất cả cha lẫn mẹ, nhưng vẫn kiên cường đối mặt với cuộc sống, gánh vác trách nhiệm chăm sóc bà nội. Bà Lan tự nhủ, có lẽ mình cũng như bé Khang của mình, một đứa trẻ đáng lẽ ra phải được sống vô tư, hồn nhiên. Mình không thể thay đổi quá khứ, nhưng mình có thể làm điều gì đó để tương lai của mình trở nên tốt đẹp hơn. Bà đứng dậy, bước ra khỏi phòng làm việc. Đi qua hành lang, bà dừng lại trước một căn phòng đã lâu không mở. Đó là phòng của bé Khang, vẫn được giữ nguyên như ngày cậu bé rời đi. Bà mở cửa, bước vào. Căn phòng nhỏ nhưng tràn ngập kỷ niệm, từ những bức tranh cậu bé từng vẽ, chiếc giường nhỏ với bộ chăn gối có hình siêu nhân, đến giá sách với những cuốn truyện tranh đã sờn gáy. Bà ngồi xuống bên giường, vuốt ve chiếc gối nhỏ, nước mắt lặng lẽ rơi. Nhưng lần này, trong lòng bà không chỉ có nỗi đau, mà còn có một quyết tâm mạnh mẽ. Mình sẽ giúp mình có được những gì mà Khang không thể tiếp tục trải nghiệm. Đó là một tương lai tốt đẹp, đầy hy vọng. Sáng hôm sau, trong phòng làm việc yên tĩnh, tiếng gõ cửa nhẹ vang lên. Trợ lý Mai bước vào, tay cầm một tập hồ sơ. Thưa chị Lan, em đã tìm hiểu xong về hoàn cảnh của cậu bé Minh. Bà Lan ngẩng đầu lên, ánh mắt tập trung. Tốt, em nói đi. Mai ngồi xuống đối diện, đặt tập hồ sơ lên bàn. Cô nói với giọng chậm rãi nhưng đầy xúc động. Cậu bé Minh, 10 tuổi, sống ở làng Đông Thái. Bố mẹ cậu bé mất trong một tai nạn khi Minh chỉ mới 3 tuổi. Hiện tại, Minh sống cùng bà nội, bà cụ đã ngoài 70 tuổi, sức khỏe yếu và không thể làm việc. Bà Lan khẽ cau mày, ánh mắt dần chịu nặng. Mai tiếp tục. Nhà của họ rất nghèo. Thu nhập chính chỉ là từ mảnh vườn nhỏ và sự giúp đỡ của hàng xóm. Minh vừa đi học vừa phải làm việc nhà, chăm sóc bà. Cậu bé rất ngoan, học giỏi và được thầy cô, bạn bè quý mến. Nghe đến đây, bà Lan cảm thấy lòng mình thắt lại. Bà không kìm được mà hỏi. Cậu bé sống trong hoàn cảnh như vậy mà vẫn học giỏi sao? Mai gật đầu. Dạ, đúng vậy. Thầy giáo chủ nhiệm của mình nói rằng cậu bé rất thông minh, nhưng vì hoàn cảnh nên đôi khi phải nghỉ học để ở nhà lo cho bà. Bà Lan im lặng một lúc, đôi tay siết chặt chiếc bút trên bàn. Những hình ảnh của Minh lại hiện lên trong đầu bà. Cậu bé gầy gò nhưng nhanh nhẹn, ánh mắt sáng đầy nghị lực và sự hiếu thảo với bà nội. Một cậu bé như vậy, thật đáng khâm phục. Bà Lan khẽ nói, giọng đầy cảm xúc. Mai nhìn bà, ngập ngừng hỏi. Chị Lan, chị định làm gì cho cậu bé và gia đình? Bà Lan nhìn ra cửa sổ, ánh mắt xa xăm nhưng đầy quyết tâm. Mình đã cứu mạng chị, nhưng không chỉ vì điều đó. Chị thấy mình có trách nhiệm phải giúp đỡ cậu bé. Một đứa trẻ đáng lẽ ra phải được sống vô tư, nhưng hoàn cảnh lại quá nghiệt ngã. Bà quay sang Mai, giọng dứt khoát. Em chuẩn bị cho chị một kế hoạch. Chị muốn giúp Minh tiếp tục việc học và hỗ trợ gia đình cậu bé có một cuộc sống tốt hơn. Không chỉ là tiền bạc, mà còn là một con đường để Minh có tương lai tươi sáng. Mai gật đầu, ánh mắt đầy sự đồng tình. Em hiểu rồi, thưa chị, em sẽ làm ngay. Khi Mai rời đi, bà Lan ngồi lặng yên một lúc. Trong lòng bà, một cảm giác kỳ lạ trào dâng, sự đồng cảm sâu sắc, xen lẫn với niềm hy vọng. Minh, cô không thể thay đổi quá khứ của cháu, nhưng cô sẽ làm mọi thứ để giúp cháu có một tương lai mà cháu xứng đáng được hưởng. Cầm tấm ảnh của chồng và con trai trên bàn, bà Lan khẽ mỉm cười, như thể tìm thấy động lực mới để bước tiếp. Tối hôm đó, sau một ngày dài suy nghĩ về Minh và kế hoạch giúp đỡ cậu bé, bà Lan trở về phòng ngủ. Căn phòng rộng lớn, yên tĩnh với ánh đèn dịu nhẹ, nhưng lòng bà lại chịu nặng bởi những cảm xúc khó gọi tên. Bà chìm vào giấc ngủ lúc nào không hay. Trong mơ, bà thấy mình đang ở khu vườn rộng lớn của ngôi biệt thự. Những bông hoa rực rỡ khoe sắc, ánh nắng nhẹ nhàng chiếu qua những tán cây. Tiếng cười vang lên, trong trẻo và đầy sức sống. Quay đầu lại, bà thấy Minh. Cậu bé đang chạy quanh vườn, đôi tay nhỏ bé giơ cao một chiếc diều rực rỡ sắc màu. Bà Lan đứng đó, nhìn cậu với ánh mắt trìu mến. Không hiểu sao, bà cảm thấy mình như một người mẹ, lòng tràn ngập niềm vui và hạnh phúc. Cô Lan, nhìn này. Minh gọi lớn,
cười rạng rỡ khi chiếc diều bay cao. Bà Lan bước đến, cúi xuống buộc lại dây diều cho Minh. Bàn tay bà chạm vào bàn tay nhỏ bé của cậu, ấm áp và thân thuộc đến kỳ lạ. Minh quay sang bà, đôi mắt sáng ngời. Mẹ thấy con giỏi không? Bà Lan sững người. Lời gọi mẹ của Minh vang lên trong giấc mơ như một âm thanh lạ lẫm nhưng lại khiến tim bà nhói lên. Bà mỉm cười, khẽ vuốt tóc cậu bé. Con của mẹ giỏi lắm. Cả hai ngồi xuống bên gốc cây lớn, trò chuyện và cười đùa như thể đã là gia đình từ lâu. Nhưng đột nhiên, khung cảnh xung quanh dần nhạt nhòa. Minh nhìn bà, đôi mắt thoáng vẻ buồn. Mẹ đừng bỏ con, mẹ nhé. Bà Lan định ôm lấy Minh, nhưng cậu bé dần biến mất. Tiếng gọi mẹ của Minh vang vọng, kéo bà ra khỏi giấc mơ. Bà giật mình tỉnh dậy, mồ hôi lấm tấm trên trán. Ánh đèn ngủ vàng nhạt chiếu sáng căn phòng tĩnh lặng. Bà đưa tay lên ngực, cảm nhận nhịp tim đang đập mạnh. Ngồi dậy, bà nhìn quanh, đôi mắt vẫn đượm vẻ mơ màng. Hình ảnh Minh gọi bà là mẹ cứ hiện lên rõ nét trong đầu. Bà tự hỏi, giấc mơ này là gì? Sao mình lại cảm thấy Minh gần gũi như vậy? Bà bước ra ban công, nhìn bầu trời đêm lấp lánh những vì sao. Gió lạnh khẽ thổi qua, nhưng lòng bà không hề thấy lạnh lẽo. Ngược lại, có một cảm giác ấm áp lạ thường. Minh, bà khẽ gọi tên cậu bé, như thể đang thì thầm với chính mình. Sau giấc mơ kỳ lạ ấy, bà Lan không thể ngủ lại được. Những hình ảnh trong mơ cứ quay cuồng trong đầu bà, nhất là khoảnh khắc Minh gọi bà là mẹ. Lời nói ấy vang lên trong tâm trí bà như một tiếng gọi đầy khẩn thiết và tình cảm. Cảm giác ấy thật lạ lùng, vừa mới mẻ, vừa thân thuộc, như thể Minh đã luôn là một phần trong cuộc đời bà. Bà ngồi dậy, nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi ánh trăng mờ ảo chiếu xuống vườn hoa trong biệt thự. Trong đầu bà, những suy nghĩ bắt đầu chín mùi, những cảm xúc lạ kỳ không thể giải thích đang dần dần hình thành một quyết định lớn lao. Mình không thể chỉ là người giúp đỡ cậu bé. Mình muốn cậu bé có một gia đình thực sự, một mái ấm mà cậu xứng đáng có, một gia đình đầy yêu thương và chăm sóc. Bà Lan nghĩ về hoàn cảnh của Minh, về những gì cậu đã trải qua. Cậu bé chỉ mới 10 tuổi, nhưng đã phải sống trong cảnh nghèo khó, thiếu thốn tình thương, mất cha mẹ từ nhỏ, phải chăm sóc bà nội già yếu. Cuộc sống của Minh thật quá vất vả. Bà Lan không thể để cậu bé tiếp tục chịu đựng cuộc sống cô đơn ấy. Nếu không phải là mình, thì ai sẽ là người giúp Minh? Cảm giác này giống như một dòng chảy mạnh mẽ trong bà. Bà tự nhủ rằng không chỉ giúp đỡ Minh bằng tiền bạc hay những sự hỗ trợ tạm thời. Bà muốn cậu bé có một gia đình, có một tương lai tốt đẹp, và quan trọng nhất, có tình thương yêu thật sự. Với suy nghĩ đó, bà Lan quyết định Minh sẽ là con nuôi của mình. Quyết định này đến với bà như một điều tất yếu. Trong trái tim bà, hình ảnh Minh đã trở thành một phần quan trọng, và bà không muốn cậu bé phải chịu cảnh thiếu vắng tình thương nữa. Về phần Minh, sau khi bà Lan đến thăm, Minh tiếp tục cuộc sống của mình trong ngôi nhà nhỏ bên cạnh bà nội. Mỗi ngày, cậu vẫn dậy sớm để chuẩn bị bữa sáng cho bà, rồi mới vội vàng đi học. Căn nhà tuy đơn sơ, nhưng luôn tràn ngập tiếng cười của hai bà cháu. Bà nội dù tuổi cao, sức khỏe yếu, nhưng luôn cố gắng làm bạn đồng hành cùng Minh trong mọi công việc, từ quét nhà đến tưới cây trong vườn nhỏ. Mỗi khi Minh trở về từ trường, tiếng bước chân của cậu trên con đường làng nhỏ lại khiến bà nội mừng rỡ. Cậu bé nhanh chóng trở thành niềm tự hào và niềm vui lớn nhất của bà. Minh ơi, hôm nay con học có vui không? Bà nội hỏi, mắt vẫn nhìn ra ngoài cửa sổ. Vui lắm bà ạ, con được thầy khen vì làm tốt bài toán. Minh cười tươi, ánh mắt sáng lên đầy tự hào. Thế thì bà phải nấu cho con món gì ngon đây? Bà nội hỏi, đôi tay già nua vẫn thoăn thoắt gọt củ khoai tây. Minh ngồi xuống cạnh bà, gác sách vở sang một bên. Bà cứ nghỉ ngơi đi, con làm cho bà bữa tối nhé. Con muốn giúp bà thật nhiều. Bà nội cười hiền từ, đôi mắt sáng lên trong niềm hạnh phúc giản dị. Thôi được rồi, con làm cho bà nhé. Bà cũng muốn thấy con vui vẻ và khỏe mạnh. Căn nhà nhỏ của hai bà cháu, dù nghèo nàn nhưng lúc nào cũng tràn ngập tiếng cười và tình thương. Minh, với trái tim giàu tình cảm, luôn dành những gì tốt nhất cho bà nội. Mỗi ngày cậu đều giúp bà nội làm việc nhà, chăm sóc bà và học hành chăm chỉ. Những niềm vui nhỏ bé như thế đã trở thành nguồn động viên lớn lao, giúp mình vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Mặc dù cuộc sống của Minh đầy thử thách, cậu bé vẫn luôn nở nụ cười, mang lại niềm vui và sự ấm áp cho bà nội. Trong căn nhà đơn sơ ấy, tình yêu thương giữa hai bà cháu là tất cả những gì họ cần. Vào những buổi tối,
Sau khi đã ăn cơm và giúp bà nội làm việc nhà, Minh ngồi học bài trong ánh đèn dầu leo lét. Cậu bé không dám lơ là việc học, vì cậu biết rằng tương lai của mình sẽ được xây dựng từ chính những nỗ lực hôm nay. Bà nội nhìn Minh, đôi mắt già nua ánh lên sự tự hào. Minh, con có mơ ước gì không? Minh ngừng viết, suy nghĩ một lúc rồi trả lời. Con muốn trở thành bác sĩ, bà ạ. Con muốn giúp bà khỏi đau ốm. Bà nội mỉm cười, đôi mắt ánh lên niềm tin yêu. Con sẽ làm được, bà tin con. Cuộc sống của Minh cứ tiếp tục như thế, đơn giản nhưng tràn đầy tình thương và sự chăm sóc. Mặc dù cậu bé phải đối mặt với rất nhiều khó khăn, nhưng trong lòng Minh luôn có một niềm tin mạnh mẽ rằng một ngày nào đó, mọi thứ sẽ tốt đẹp hơn. Sáng hôm sau, bà Lan cùng trợ lý Mai lên xe, chuẩn bị đến thăm nhà Minh. Cả hai ngồi trong chiếc xe hơi sang trọng, nhưng bà Lan không thể ngừng nghĩ về Minh và quyết định quan trọng mà bà đã đưa ra. Cô trợ lý Mai ngồi bên cạnh, mắt nhìn bà Lan, hiểu rằng đây là một bước ngoặt lớn trong cuộc đời bà. Chị Lan, em biết đây là quyết định rất quan trọng. Chị đã suy nghĩ kỹ chưa? Mai nhẹ nhàng hỏi, nhưng ánh mắt vẫn đầy sự đồng cảm. Bà Lan nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi những cánh đồng xanh mướt đang trôi qua, nhưng trong lòng bà lại có một cảm giác ấm áp lạ thường. Tôi đã suy nghĩ rất kỹ. Minh không chỉ là cậu bé tôi cứu, mà là một phần trong cuộc đời tôi. Cậu bé cần một gia đình, và tôi muốn là người mang lại điều đó cho Minh. Bà Lan nói với giọng kiên quyết nhưng đầy tình cảm. Khi xe đến ngôi làng Đông Thái, bà Lan và Mai bước xuống xe, đi bộ qua con đường làng nhỏ. Cảnh vật quen thuộc, đơn sơ, nhưng cũng mang lại cảm giác ấm áp và yên bình. Họ đến trước ngôi nhà nhỏ của Minh, nơi có bà nội đang ngồi bên hiên nhà, đan một chiếc giỏ tre. Minh từ trong nhà chạy ra, ánh mắt ngạc nhiên khi thấy bà Lan. Cậu bé không ngờ rằng bà lại đến thăm vào buổi sáng sớm như vậy. Bà Lan mỉm cười, ánh mắt thân thiện. Chào Minh, chào bà nội. Hôm nay, tôi đến để nói với các bạn một điều quan trọng. Bà nội đứng dậy, tay run run đỡ lấy chiếc gậy. Minh cũng nhìn bà Lan, tò mò không biết có chuyện gì. Bà Lan, bà đến thăm có việc gì không ạ? Bà nội hỏi, giọng nhẹ nhàng. Bà Lan hít một hơi sâu, rồi nói với giọng thật dịu dàng nhưng cũng đầy quyết tâm. Tôi đến hôm nay vì tôi muốn nói với bà và Minh một điều. Tôi muốn nhận Minh làm con nuôi. Minh và bà nội sững sờ. Minh nhìn bà Lan, ánh mắt đầy ngạc nhiên, không thể tin được những gì bà vừa nói. Cô Lan, cô nói thật sao? Minh lý nhí, giọng cậu run run, như thể không thể tin vào tai mình. Bà Lan mỉm cười, nhìn Minh và nói thật dịu dàng. Đúng vậy, Minh, tôi muốn nhận con làm con nuôi. Con không còn phải sống một mình với bà nữa. Tôi sẽ đưa con và bà nội về sống cùng tôi. Chúng ta sẽ là một gia đình, và tôi sẽ chăm sóc cả hai người. Bà nội nhìn Minh, ánh mắt mở đi vì xúc động. Bà không thể tin vào những lời bà Lan vừa nói. Bà đã sống một mình trong căn nhà nghèo khó bao năm, nuôi nấng Minh, nhưng giờ đây, có một người phụ nữ muốn đưa Minh về sống cùng mình. Bà không biết phải nói gì. Cảm ơn cô Lan. Nhưng Minh là cả gia đình của bà. Liệu bà có thể sống xa con cháu như vậy không? Bà nội nghẹn ngào, nước mắt bắt đầu rơi. Bà Lan tiến lại gần bà nội, nhẹ nhàng nắm lấy tay bà. Bà ơi, tôi hiểu tình cảm của bà, nhưng tôi hứa sẽ chăm sóc Minh và bà như gia đình của mình. Bà sẽ không phải lo lắng về Minh nữa, và bà sẽ luôn ở bên chúng tôi, không bao giờ phải xa cách. Minh đứng im, đôi mắt cậu lấp lánh những giọt nước mắt. Cậu không biết phải làm gì, nhưng trong lòng cậu có một niềm hy vọng lớn lao. Cậu luôn mơ ước có một gia đình, một mái ấm đầy đủ tình thương. Và giờ đây, bà Lan đã đưa ra lời mời mà cậu không dám nghĩ đến. Minh, con muốn đi với cô Lan không? Bà nội hỏi, giọng bà nghẹn ngào nhưng đầy tình thương. Minh nhìn bà nội, rồi quay sang bà Lan. Cậu gật đầu, nước mắt lăn dài trên má, nhưng cậu biết rằng đây là cơ hội mà cậu không thể bỏ lỡ. Con muốn đi với bà Lan. Cảm ơn bà nội. Minh nói, giọng nghẹn lại vì xúc động. Bà nội nhìn Minh, rồi khẽ gật đầu, lòng bà đầy cảm xúc. Dù không muốn xa Minh, nhưng bà hiểu rằng đây là cơ hội để cậu bé có một cuộc sống tốt hơn, một tương lai sáng lạn hơn. Cảm ơn cô Lan. Tôi tin tưởng cô, bà nội nói, nước mắt lăn dài trên má. Và thế là bà Lan đã đưa Minh và bà nội về sống cùng mình. Cả ba cùng lên xe, rời xa ngôi nhà nhỏ của hai bà cháu, nhưng lòng họ tràn đầy hy vọng về một cuộc sống mới, nơi tình thương sẽ bao phủ và chữa lành mọi vết thương trong quá khứ.
Câu chuyện không chỉ là một hành trình về tình cảm gia đình mà còn là bài học về lòng nhân ái, sự sẻ chia và niềm tin vào một tương lai tươi sáng hơn. Bài học rút ra từ câu chuyện: 1. Tình thương thay đổi cuộc đời. Tình yêu và lòng nhân ái có thể mang lại cơ hội mới và thay đổi cuộc sống của một người, như bà Lan đã làm với mình. 2. Không ai nên sống cô đơn. Mỗi đứa trẻ xứng đáng có một gia đình đầy đủ tình thương và sự chăm sóc. 3. Hành động tử tế có sức mạnh lớn. Những hành động nhỏ, dù là giúp đỡ, có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong cuộc sống của người khác. 4. Tình yêu không chỉ là huyết thống. Tình yêu gia đình có thể được xây dựng từ sự quan tâm và hành động yêu thương, không nhất thiết phải là quan hệ máu mủ. 5. Hy sinh và lòng tin. Sự hy sinh vì người khác và lòng tin vào tương lai sẽ mang lại những kết quả tốt đẹp. Nếu các bạn nghe chuyện thấy hay thì các bạn hãy nhấn like và chia sẻ video này. Đừng quên đăng ký kênh Chuyện Vô Tri cùng Ai và nhấn vào chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào nhé.